Hoa Kiển Di Anh xin mến chào các bạn. Chúng ta thường nghĩ rằng có nhiều vật dụng sau khi vứt đi không thể sử dụng được nữa. Tuy nhiên, chỉ với một chút công sức và sáng tạo, bạn có thể biến những vật dụng ấy trở nên có giá trị. Những giỏ trái cây hoặc những giỏ quà, khi dùng xong mình đừng vội bỏ đi. Chúng ta có thể tái chế thành những chậu trồng cây xinh xắn. Bây giờ mời các bạn cùng đi tái chế chiếc rổ nhựa này với mình nhé. Hôm nay mình sẽ biến chiếc rổ nhựa này thành một lẵng trầu bà xinh xắn. Đây là những nhánh trầu bà mình mới cắt nè các bạn. Hẳn bạn từng thấy đâu đó cây trầu bà có một sức sống mãnh liệt đúng không? Có khi nhà hàng xóm bạn đi đâu đó, chúng bị bỏ rơi cả tháng trời bên hiên nhà không ai chăm sóc. Chúng vẫn mãi một màu xanh tốt và phát triển khỏe mạnh. Bởi đây là đặc tính nổi bật của những dây trầu bà. Chúng rất dễ sống và không cần chăm sóc nhiều. Sau khi đã chuẩn bị những nhánh trầu bà, bây giờ các bạn chuẩn bị cho mình một bịch ni lông to nha. Sao cho chiếc túi ni lông này nó to hơn cái rổ nhựa của mình một chút nhé. Và mình dùng kéo cắt ở phần đáy bịch ni lông để tạo thành những cái lỗ thoát nước. Mình trải đều túi ni lông bao quát hết phần lòng giỏ. Và mình cắt bỏ bớt phần quai của chiếc túi ni lông đi. Mỗi năm, trái đất và môi trường xung quanh của chúng ta luôn chịu tác động đáng kể từ rác thải nhựa. Do đó, việc tái chế rác thải nhựa sẽ góp phần giúp bạn giảm thiểu các tác hại này và biến chúng thành những vật dụng có ích và thú vị xung quanh chúng ta. Tiếp theo, mình sẽ cố định túi ni lông với rổ nhựa bằng dây gút. Bạn có thể dành một chút thời gian để thư giãn và làm một số việc có ích như là tái chế những vật dụng nhựa, chai nhựa chẳng hạn. Thực ra có nhiều ý tưởng và cách tái chế nên mọi sản phẩm làm ra có thể từ cách mà bạn sáng tạo. Sao bạn không thử ngay để giúp bảo vệ môi trường xung quanh chúng ta nhỉ? Không biết có bạn nào giống như mình không? Những chai nhựa hoặc là những chai thủy tinh mình đã dùng xong mình thường hay không vứt đi mà mình sẽ cất lại để tái chế thành những chậu trồng cây xinh xắn và đẹp mắt. Vì đôi khi những món đồ trang trí độc đáo sẽ giúp không gian sống của chúng ta thêm phần nổi bật. Mình lần lượt dùng dây gút để cố định túi ni lông giáp các bề mặt của chiếc giỏ nhựa này. Việc tái chế rác thải nhựa thành những vật dụng có ích xung quanh chúng ta, ngoài việc bảo vệ môi trường, còn giúp chúng ta tiết kiệm được chi phí thay vì phải tốn tiền để mua thêm những vật dụng trang trí mới. Sau khi lót túi ni lông vào trong giỏ nhựa, bây giờ mình sẽ cho đất vào. Giá thể trồng cây các bạn nhớ trộn đất tơi xốp nha. Mình thường hay trộn đất thịt cùng với phân rơm, trấu và phân hữu cơ. Và có thể trộn thêm một ít xơ dừa nữa. Phân rơm, xơ dừa, trấu sẽ giúp đất tơi xốp thoát nước. Còn phân hữu cơ sẽ giúp tăng dinh dưỡng cho đất, giúp cây nhanh phát triển. Sau khi cho đất đầy chậu rồi, bây giờ mình tiến hành trồng cây nhé. Mình lấy 2 cành trầu bà dài, mình đã dăm ở trong nước và cây đã mọc rễ rồi. Mục đích mình dăm 2 cành trầu bà này ở trong nước trước để cây nhanh ra rễ và khi trồng vào đất cây sẽ xanh tốt luôn. Sở dĩ mình phải dăm 2 cành trầu bà trong nước trước bởi vì nếu chúng ta cắt và đem trồng liền thì có thể cành sẽ bị héo rũ bởi vì cành dài chưa có rễ, cần phải có nhiều dinh dưỡng để nuôi thân dài. Do đó mình phải ngâm trong nước trước. Khi mình trồng cành đã có rễ sẵn thì rễ cây sẽ rất là nhanh để bám vào trong đất và nuôi cây. Cành trầu bà dài sẽ phát triển luôn mà không bị héo úa trong những ngày đầu. Mình trồng cành trầu bà xuống đất và dùng dây gút cố định để phần thân dài của trầu bà nằm uốn lượn theo chiều cong của chiếc quai sách. Nếu với chiếc giỏ này chúng ta cắm hoa thì thông thường hoa chỉ có thể nở trong vòng khoảng 1 tuần là tối đa và sau đó chúng ta đã phải vứt bỏ hoa tươi đi rồi. Còn nếu chúng ta tận dụng chiếc giỏ này để trồng trầu bà thì chúng ta sẽ có một chậu cây để trang trí không gian sống và rất bền theo thời gian. Mình sửa lại cành trầu bà bên này một chút. Mình không xoắn cành trầu bà vào qua giỏ sách mà mình cuộn để làm sao những chiếc lá nó hướng lên phía trên. Mình buộc như vậy mình thấy trông sẽ đẹp hơn các bạn ạ. Tiếp theo mình sẽ trồng những nhánh trầu bà vào trong chậu. Các bạn biết không, mình nghĩ rằng vẻ đẹp không chỉ nằm trong những thứ đắt tiền, xa hoa hay quý phái. Đôi khi đó đơn giản là hình ảnh của những chậu trầu bà xanh tươi nổi bật trong những chiếc chai nhựa hoặc là giỏ nhựa tái chế. Việc này không chỉ tạo điểm nhấn thẩm mỹ mà còn đem lại lợi ích bền vững cho mình và cho môi trường xung quanh của mình nữa. Là một người yêu thích trồng cây nên những thứ xung quanh mình đều nhìn thấy có thể tận dụng để biến thành những chậu hoa xinh xắn hết đó các bạn. Thành ra những người thân trong gia đình mình thấy những vật dụng dễ thương, có ích sẽ để dành lại cho mình để trồng cây đó các bạn.
Các bạn hãy thử tái chế những vật dụng bỏ đi để trồng thành những chậu cây xinh xắn như của mình, vừa giúp mình giải tỏa căng thẳng, giảm stress, mà giúp cho mình có thể tự do sáng tạo theo ý thích của mình nữa. Vừa tạo mảng xanh trong không gian sống, vừa tiết kiệm được chi phí, mà vừa giúp bảo vệ được môi trường nữa. Một công đôi ba việc, thật là tuyệt vời phải không các bạn? Và đây là cây trầu bà cuối cùng mình trồng vào trong chậu. Chẳng mấy chốc mình đã có một lẵng trầu bà rất là xinh đẹp. Với lẵng trầu bà này, các bạn có thể trưng quanh năm tùy thích mà không sợ cây bị úa tàn. Và công đoạn cuối cùng là mình tưới ẩm đất cho cây. Và sau đó các bạn lưu ý là mình nên đem đặt chậu trầu bà nơi râm mát, có ánh nắng gián tiếp thôi nhé. Bây giờ mời các bạn cùng ngắm lẵng trầu bà mới trồng từ chiếc giỏ nhựa tái chế của mình nha. Các bạn nhớ tưới nước cho chậu cây trầu bà mỗi ngày một lần vào sáng sớm hoặc chiều mát nhé. Các bạn nhìn xem, hai chậu trầu bà mình trồng thủy sinh được tái chế từ hộp sữa và một chậu trầu bà trồng đất được trồng từ giỏ nhựa tái chế. Những chậu cây rất là dễ thương phải không các bạn? Và đây là lẵng trầu bà sau 15 ngày trồng. Lúc này cây trầu bà đã bắt rễ nhiều vào trong đất rồi nên cây phát triển rất là xanh tốt. Còn hai nhánh trầu bà mà mình cuột ở trên cái quai sách của cái chậu cây, nó đã mọc dài ra và chạm vào với nhau luôn rồi đó các bạn. Khi chậu cây phát triển tốt như vậy, bạn có thể mang chậu cây vào để trang trí trong không gian sống của mình rồi đó. Nếu mình đặt chậu cây trầu bà này ở trong nhà thì tầm khoảng 1 tuần các bạn nhớ đem ra phơi nắng cho cây nhé. Khi đặt chậu cây trang trí trong nhà, trang trí nội thất, bạn nên đặt cây ở nơi có ánh sáng tự nhiên hoặc nơi có ánh sáng của bóng đèn nhé. Và thỉnh thoảng mình phải đem chậu đặt nơi ánh nắng gián tiếp như vậy. Đây là chậu trầu bà của mình đang tắm nắng nè các bạn. Và để giúp cây phát triển tốt hơn, mình có tưới phân NPK cho chậu cây trầu bà này. Phân NPK mình dùng để tưới cho các loại cây ở mình, đó là loại phân NPK tổng hợp 16-16-16TE. Mình pha liều lượng khoảng 2 gram cho bình dung tích 2 lít nước. Mình khuấy đều để cho phân tan hết vào trong nước. Đây là sản phẩm giúp cây trồng phát triển toàn diện, tạo nhiều rễ mới, bật chồi, xanh cây, bền lá, ra hoa nhiều, phát triển hoa bền màu và hoa lâu tàn. Loại này mình cũng hay chia sẻ với các bạn là mình hay tưới cho hoa 10 giờ đó các bạn. Bây giờ mình đem phân bón phun lên lá và phun cả vào trong đất nữa để giúp cho cây xanh tốt hơn nhé các bạn. Thực ra thì cây trầu bà rất là dễ trồng. Ở giai đoạn đầu trong phần giá thể mình đã có bổ sung phân hữu cơ rồi. Thì nếu trong trường hợp các bạn không có tưới thêm NPK thì cây cũng phát triển tốt rồi đó các bạn. Nếu trong trường hợp bạn không sử dụng NPK thì sau khoảng nửa tháng đến 1 tháng, các bạn có thể thêm vào gốc của chậu cây những loại phân hữu cơ giống như là phân gà, phân dơi, phân trùng quế hoặc là phân bò, sẽ giúp cải tạo đất, tăng dinh dưỡng cho đất và giúp cho cây trồng nhanh phát triển. Và sau gần 1 tháng trồng, chậu trầu bà tái chế của mình không ngừng phát triển. Dễ quan sát nhất là hai nhánh trầu bà dài ở trên quai sách của lẵng hoa. Cả hai nhánh đều mọc dài hơn rất nhiều so với ban đầu. Các bạn thấy đó, không mất quá nhiều thời gian và công chăm sóc. Từ những đồ vật tưởng như có thể đã bỏ đi, chúng ta tái chế thành những chậu cây xinh xắn. Chung tay bảo vệ môi trường là trách nhiệm của cộng đồng, của mọi chúng ta. Bảo vệ môi trường chính là bảo vệ sự sống của chúng ta. Đối xử tốt, sống thân thiện với môi trường, ta sẽ tận hưởng được những giây phút thư giãn, thoải mái trong bầu không khí trong lành, và mỗi một hành động nhỏ sẽ góp một phần lớn vào việc hình thành nếp sống văn minh, có trách nhiệm hơn với môi trường. Mình xin tạm dừng video ở đây nhé. Cảm ơn các bạn đã xem đến đây. Nếu các bạn yêu thích video clip này, đừng quên like, share và đăng ký kênh ủng hộ mình nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video clip tiếp theo. Chúc bạn và gia đình luôn nhiều sức khỏe và bình an.